Em gái lên lúc chơi điện thoại trong khi làm bài tập về nhà. Làm xong bài tập hôm nay chưa? Ai cha hôm nay làm bài nghiêm túc vậy? Con làm xong chưa? Con xong rồi. Còn em gái thì sao? Con đang đọc bài. Hôm nay không chơi điện thoại đấy chứ? Mẹ có thể đừng suốt ngày nghĩ xấu về con như vậy được không? Làm như ngày nào con cũng chơi ấy. Lần trước mẹ thấy hết rồi. Nào đứng lên để mẹ xem. Thật sự không có sao? Thật sự không có. Được rồi, lần này coi như ngoan. Lại để vào sách rồi đúng không? Giấu ở đâu rồi hả? Cái này là gì đây? Đây là của quýt ở trường, con không nỡ ăn mang về cho mẹ đấy. Ôi trời, con gái hiếu thảo quá. Lần sau nhớ để trong túi nhé. Để trong mũ làm gì chứ? Cho mẹ bất ngờ mà. Con làm gì vậy? Con ra ngoài vứt rác. Hôm nay tự giác vậy à? Mau đi đi.